Hôm nay mình lại lạc vào khu rừng cổ tích để hái nấm. Cứ như đang bước vào xứ sở thần tiên của Elsie. Vừa vào rừng đã bắt gặp cây nấm bước ra từ truyện cổ tích. Đúng là cây nấm trong mơ của mình. Đẹp đến mức không nỡ rời tay. Mới đi được vài bước, lại phát hiện trên mặt đất một cây nấm tán đỏ chấm trắng đầy màu sắc huyền ảo. Những thân cây phủ kín rêu tạo cảm giác như thế giới phép thuật. Một cây nấm bằng mập ú. Cảm giác như vừa nhặt được báu vật. Vui thật sự. Đây là nấm mối hoang dã. Hương vị cũng chỉ ở mức bình thường. Trên gốc cây lại thấy thêm một cây nấm lớn. Mình bỏ luôn. Tiếng suối chảy trong veo nghe thật dễ chịu. Hai chú chó hoang đang nằm thong thả vui đùa trong rừng. Đây đúng là thiên đường của chúng. Trên lát rêu xanh mọc chi chít những cây nấm nhỏ. Còn mình thì đang cố gắng leo lên đỉnh núi. Vừa đến nơi đã phát hiện một cây nấm tràm hoang dã. Loại nấm này rất giống lá khô trên mặt đất. Trời ơi, khung cảnh này đúng là như cổ tích. Đây là nấm bò Isabel, thịt nấm có độc. Ăn vào có thể bị ngộ độc nặng, rất nguy hiểm. Cả một cụm nấm mũ trùm. Không khí ngập tràn mùi rêu và hương nấm. Những chú chuột trong rừng như đang chào đón mình. Chúng nhảy nhót trên lớp rêu. Cây nấm màu vàng dưới đất này tuyệt đối đừng động vào. Càng không được dùng tay chạm vào. Nấm ngỗng vàng, chỉ cần ăn một miếng thôi. Đêm đến là có thể mất mạng. Xếp ngay ngắn như đang chờ mình mang về. Nấm sáp lớn thế này hiếm lắm. Cuối cùng cũng tìm thấy rồi. Nó là anh em sinh đôi với nấm bò ngon. Đều thuộc họ nấm Bolaceae. Cây này cũng thuộc họ nấm bò. Nhưng tuyệt đối không được ăn. Nấm bò hôi độc. Đừng để vẻ ngoài mập mạp của nó đánh lừa. Loại này còn có biệt danh là nấm mẹ heo, thuộc họ Zaciella, còn gọi là nấm than nha. Đây là nấm san hô rất đẹp. Ăn vào hơi có vị chua. Ánh nắng xuyên qua những tán cây trồng lớp, rơi xuống như những hạt bụi vàng lấp lánh trên lát rêu dưới đất. Mình phát hiện nấm Ruby Bowlet có giá hơn 300.000 một cân. Chắc là hai anh em đi cùng nhau luôn nhé. Dưới chân lại có phát hiện mới. Cây nấm đỏ mập ú đẹp quá. Quay người lại thấy thêm một cây nữa. Chỉ tiếc là hơi già rồi. Chỉ cần bước vào khu rừng cổ tích, như lạc vào vương quốc của rêu xanh. Nhìn đâu cũng thấy, từ thân cây, đá tảng cho đến mặt đất, đều được phủ kín bởi lớp rêu mềm mại. Ngay cả những tảng đá lớn cũng phủ đầy rêu. Và cả địa y. Hôm nay chỉ hái được một ít thôi, cũng đủ vui rồi. Hẹn gặp các bạn ở video sau nhé. Nấm càng to thì có thật sự càng dễ hái không? Vậy nên mình quyết định lên núi xem thử. Vừa lên núi đã thấy lớp lá bị đội phồng lên. Dùng tay gạt lá ra xem. Ôi, bên dưới đúng là có nấm thật. Nhìn kỹ lại còn là hai cây nấm mập ú nữa. Hai bạn chờ mình lâu rồi đúng không? Theo mình về nhà nhé. Ngay dưới đám lá mục còn giấu thêm một cây nữa. Đây chính là nấm hamburger trong truyền thuyết. Trông đúng là ngộ nghĩnh thật. Bên trong còn một cây nữa. Gặp mình thì coi như bạn xui rồi. Nhìn sang bên trái lại thấy thêm một cây. Thu hoạch hết luôn. Tưởng vậy là hết à? Bên cạnh vẫn còn. Dù có trốn đến chân trời góc bể, mình cũng sẽ tìm ra các bạn. Cây này nứt hết rồi, bỏ thôi. Còn cây này thì mang về luôn. Chỉ một ổ nhỏ mà có tới 5 cây. Đây không phải là nấm, mà là một vị thuốc nam. Tên là cỏ hồi xuân. Loại màu trắng này rất độc. Còn cây màu vàng bên cạnh gọi là nấm mồng gà. Là một loại nấm ăn cực kỳ ngon. Cây màu vàng này gọi là trứng gà. Tên khoa học là Amanita cassia. Nhìn thì có vẻ rất độc, nhưng cây này mới thật sự có độc. Đó là nấm bò đỏ độc. Đây là nấm kèn, còn gọi là nấm mao đỉnh. Đây là nấm Ruby Bowlet. Muốn ăn thì phải nấm thiệt kỹ để loại bỏ chất độc. Trông hơi giống nấm so rừng, nhưng màu sắc lại không đúng. Một loại nấm không rõ tên mọc trên gốc cây. Loại này nhìn là thấy xấu lạ rồi. Có độc, đá trong một phát. Cây này trông khá đẹp. Nhìn bên ngoài là biết chất lượng rất ngon. Wow, đúng kiểu cây nấm bước ra từ truyện cổ tích. Đẹp chuẩn luôn. Wow, đẹp quá đi mất. Wow, rễ của nó dài quá luôn. Dài tới 20cm. Ha ha ha. Dài thật đấy. Sao rễ lại dài thế? Đúng là chân dài. Một cây nấm mập cực phẩm. Đây mới đúng là mập ú, tròn trịa đáng yêu.
Trong bụi cỏ lại phát hiện thêm 2 cây. Càng hái càng vui. Khắp nơi đều có nấm. Sờ vào thấy hơi lạ. Hóa ra là một cặp sinh đôi. Nhổ là phải nhổ tận gốc. Bụi cỏ bên cạnh lại có thêm một cây, chất lượng bình thường. Còn một cây nữa, lấy dễ dàng, nấm nhiều quá. 2 tay cầm không xuể. Cây này cũng được, mập ú luôn. Nhìn là biết đúng gu mình. Đã quá. 2 tiếng đã hái đầy một giỏ. Thu hoạch đầy ắp, về nhà thôi. Mau lên nào, nghe nói trong khu rừng nguyên sinh có người hái được 25 kg nấm ruby bolete. Trước mắt hiện ra cả một vườn nấm như trong truyện cổ tích. Những cây nấm bỏ vàng mũ tròn mù mĩn đáng yêu quá. Vừa đi được vài bước, mình đã phát hiện nấm trứng ẩn dưới lớp rêu dày. Lớp rêu mềm mại như tấm thảm nhung xanh, ôm trọn những cây nấm bên trong. Như thể thiên nhiên đang nhẹ nhàng chở che cho món quà quý giá này, đẹp quá đi mất. Giữa thảm rêu xanh mướt lại mọc thêm 2 cây nấm tràm. Màu đen xì nhìn khá kỳ lạ. Cây nấm san hô này đúng là may mắn, được lớp rêu bao bọc kín mít. Nấm san hô màu vàng đẹp thật. Hái xong nấm san hô vàng, mình tiếp tục hái nấm san hô trắng. Bây giờ lại phát hiện nấm san hô đỏ. Nấm san hô đỏ khá hiếm gặp và cũng là loại đẹp nhất. Ánh nắng dần xuyên qua khu rừng tĩnh lặng. Những tia sáng như món quà thiên nhiên ban tặng. Băng qua khu rừng, trước mắt hiện ra một thác nước. Mặt đất phủ đầy cây ngân tuyến lan đến loài thực vật bảo vệ cấp 2 quốc gia. Chỉ ngắm thôi nhé. Hái nấm ruby bolete mới là mục tiêu chính. Nhìn bề ngoài thì xấu thật, nhưng hương vị lại rất thơm ngon. Đây là nấm đại cước vùng núi thuộc họ Bò Vàng. Ẩn dưới lớp rêu là nấm than. Trông béo múp và hấp dẫn vô cùng. Không ngờ dưới gốc cây lớn lại có nấm ngọc cầu. Mỗi nơi lại gọi một kiểu. Cũng có nơi gọi là hồi xuân thảo. Lật lớp rêu lên, lại thấy thêm 2 cây nấm bò vàng đáng yêu. Nhổ lên xem thử, chất lượng quá tuyệt. Đây đúng là hàng cực phẩm của nấm bò vàng. Vừa to vừa trắng, bầu trời xanh trong vắt. Trên tay là những cây nấm bò vàng mập mạp. Tâm trạng vui không tả nổi. Leo lên sườn núi, đến một bãi nấm khác. Đây là cây ngao ngao khiếu, còn có tên là Thánh Kinh Thảo. Đây là nấm bò vàng da hổ. Vị cực kỳ đắng. Đừng hái, nếu ăn thì hãy chọn loại này. Nấm ruby bolete phải nấu chín kỹ, nếu không rất dễ bị ngộ độc. Ăn một lần là nhớ mãi. Ôi, cây này mới thật sự béo. Bên cạnh còn một cây nữa, hái một cây là phát hiện cả một ổ. Hái mãi không hết, càng hái càng vui. Nấm bubble khi già sẽ phun ra bào tử như khói. Đây là họ hàng của địa tinh. Mỗi khung cảnh nơi đây đều như kiệt tác của thiên nhiên, đẹp đến mức khiến người ta say mê. Băng qua cánh rừng thông này, mình lại đến một bãi nấm khác. Vừa tới nơi đã gặp bất ngờ lớn. Cả một ổ nấm trứng. Đúng là cơ hội luôn dành cho người có chuẩn bị. Thật ra, 3 ngày trước mình đã ghé nơi này. Khi đó nấm mới chỉ vừa nhú lên khỏi mặt đất. Không ngờ chỉ sau 3 ngày chúng đã già hết. Có cây dài gần 40 cm. Chiếc cùi lớn của mình cũng sắp không chứa nổi. Hôm nay thu hoạch quá đầy đủ rồi.